Vô tình xuyên không về những năm 60. Cái nhỏ tôm nhỏ trong làng không ai thèm ăn. Tất cả đều trở thành bí quyết làm giàu của cô ấy. Tôi chợt nhớ ra rồi. Trong con suối ở Sơn Trang có một loại cá rất nhỏ. Lớn nhất cũng chỉ tầm bằng ngón tay. Trên thành phố có người hay chiên giòn để ăn. Cá nhỏ chiên giòn là một món cực phẩm đấy. Món này chắc chắn sẽ có thị trường. Cá to thì có cách ăn của cá to. Nhưng loại cá nhỏ này mà đem chiên lên thì lại là một món ăn hiếm có trong lòng nhiều người. Mỹ vị, trước đây tôi từng thấy ở chợ. Những con cá nhỏ đều tăm tắp. Một cân mà bán được tận 20 đồng. Đắt hơn nhiều so với cá lớn. Cảm ơn nhé. Em đi học trước đi. Tiến độ học tập của họ thế nào rồi? Mọi người đều học rất tốt. Đã biết ghi chép sổ sách rồi. Chỉ là có người học nhanh, có người hơi chậm một chút, nhưng đều không xảy ra sai sót. Hạ Vân Thư, vấn đề lớn nhất hiện nay là thiếu nhân lực. Trong làng có quá ít người biết tính toán. Cô ấy muốn mở rộng kinh doanh cũng không thực hiện được. Em làm tốt lắm. Đi học đi. Gọi Triệu Thủ Kim đến đây giúp chị. Em đi ngay đây. Triệu Thủ Kim nhanh chóng chạy tới. Cô Hạ, cô tìm tôi à? Tôi muốn thu mua cá nhỏ trên núi. Cô Song vừa nói với tôi, có loại cá nhỏ chỉ bằng ngón tay. Anh có thể bắt một ít về cho tôi xem không? Ồ, trên núi đúng là có loại cá đó. Dưới nước đầy rẫy luôn. Cũng khá thường gặp. Cô đợi một lát. Để tôi đi ngay. Hạ Vân Thư đưa cho anh chiếc đèn pin. Đẩy về phía trước là bật, gạt về phía sau là tắt. Anh cầm theo mà dùng. Trời cũng đã tối rồi. Anh cứ bắt một ít về trước là được. Phải xem hàng mẫu đã. Về hiện đại tra xem có phải động vật quý hiếm không. Nếu mà là mấy con nằm trong danh sách động vật quý hiếm mà bị tóm một cái thì chắc chắn mình sẽ phải đi bóc lịch dài dài. Mệt quá đi mất. Giờ mình phải tới làng Triệu Gia ngay đây. Trên đường vào làng, không ít nhà đã bắt đầu ra khỏi cửa để ra khu vực có nước mò lươn với trạch. Thấy Triệu Thủ Kim đang vội vã chạy tới. Thủ Kim à, cháu chạy nhanh thế làm gì đấy? Hạ cô nương muốn mấy con cá nhỏ lấp lánh, nên bảo cháu đi bắt một ít mang về. Cái gì? Hạ cô nương muốn cá nhỏ trên núi à? Loại cá nhỏ này so với lươn hay trạch còn bị ghẻ lạnh hơn. Lươn với trạch tuy cũng khó ăn, nhưng ít ra nó còn to, nhiều thịt. Lúc không có gì ăn thì còn cố mà nuốt được vài miếng. Nhưng cái loại cá này vừa gầy vừa nhỏ, làm cả buổi cũng chẳng bới ra được 2 lạng thịt. Chẳng bó công đi bắt cá. Nhiều người bắt đầu nhầm tính trong lòng, định sáng sớm mai dậy làm cái lưới. Chỉ cần Hạ cô nương bảo thu mua cá nhỏ 1 tiếng là sẽ lao ngay lên núi để mò cá. Không lâu sau, Triệu Thủ Kim bỏ cá vào thùng, rồi vội vã quay về. Hạ cô nương, tôi về rồi đây. Hạ Vân Thư đón lấy cái đèn pin, soi vào mấy con cá nhỏ vài cái, phát hiện ra đây chỉ là loại cá nhỏ thường thấy nhất thôi. Được đấy, được đấy. Đồ sạch không ô nhiễm, không phải loại cá ăn vào là đi bóc lịch. Hạ Vân Thư vẫn đang mơ mộng về việc bán mấy con cá này. Bán bao nhiêu một cân thì hợp lý nhỉ? Đang định tắt đèn pin, ánh đèn vừa lóe lên, cô bỗng thấy trong thùng hình như còn thứ khác. Thêm. Đây là qua sao? Loại qua nhỏ này có nhiều không? Một con qua nhỏ xíu, thân mình chỉ to hơn đồng xu một chút. So với loại qua lông trưởng thành trên thị trường thì con qua này đúng là phiên bản mini của qua núi. Thứ này trên núi nhiều lắm, chẳng có tí thịt nào đâu. Mỗi cân chẳng đáng bao nhiêu. Chắc là lúc nãy bị bắt kèm với đám cá nhỏ rồi. Hạ cô nương, đưa tôi đi, để tôi ném nó đi thật xa. Ý cô là loại qua núi này trên núi cũng có rất nhiều sao? Thế thì tốt quá rồi. Món này sử dụng chính loại qua núi nhỏ xíu này nè. Dân địa phương thường gọi chúng là qua núi. Bản thân qua núi chính là loại đó. Chúng chẳng bao giờ lớn thêm được. So với loại qua lông vừa nhiều thịt, vừa có gạch và béo ngậy, thì loại này chẳng thể nào tách ra mà ăn được. Chỉ có thể rửa sạch rồi cho vào chảo dầu, chiên đến khi giòn rụm rồi ăn cả vỏ lẫn thịt luôn. Vị giòn tan thơm phức. Ngoài chợ qua núi còn bán đắt hơn cả cá nhỏ đấy. Cái này, mấy con qua không ai thèm ăn này thì làm được gì cơ chứ? Triệu Thủ Kim bối rối gãi đầu gãi tai. Nhưng cô Hạ đã bảo tốt. Chẳng lẽ cô ấy muốn thu mua luôn cả loại qua núi này sao? Anh qua nhà thôn trưởng một chuyến đi, bảo ông ấy kể từ ngày mai, loại cá nhỏ và qua núi này tôi cũng sẽ thu mua. Có bao nhiêu mua bấy nhiêu. Dạ được thưa cô Hạ. Tôi đi ngay đây. Hạ Vân Thư thong thả trở về, để lại Triệu Nghị và Triệu Thủ Kim cùng ngơ ngác.
Cá nhỏ dù sao cũng còn chút thịt dính răng. Chứ cái đám qua núi này đúng là không nuốt nổi. Cô Hạ cần hai thứ này để làm gì không biết. Nhưng dù trong lòng thắc mắc là vậy, Triệu Nghị làm việc cho Hạ Vân Thư cực kỳ nghiêm túc. Anh nhanh chóng đi thông báo cho thôn trưởng. Cái gì? Cô Hạ muốn thu mua qua núi và cá nhỏ sao? Mấy thứ này mà cũng ăn được à? Nói bao nhiêu lời trấn an mà vẫn chưa thấy yên tâm. Biết đâu hai thứ này thực sự có thể chiên được. Mặc dù Triệu Thủ Kim cũng thấy rất lạ. Hai thứ này nhìn kiểu gì cũng không giống đồ ăn được. Nhưng vì trước đó cô Hạ toàn đổi lương thực cho họ, nên ông ấy chỉ có thể kết luận như vậy. Cô Hạ mua về làm cái gì? Không phải việc chúng ta cần lo. Các anh cứ lo bắt cá nhỏ và qua núi cho tốt vào, rồi chờ mang đi đổi với cô Hạ là được.